Công việc hàng ngày của quỷ sai này là dẫn linh hồn người sắp chết đến âm gian. Nhưng gần đây, công việc của tôi bị trục trặc. 1 tháng trước, tôi như thường lệ ngồi ở cửa phòng phẫu thuật. Nhìn người quỳ gối, vừa vái vừa niệm kinh. Cầu cũng vô ích, không sống được đâu. Diêm Vương bảo chết lúc nào, là lúc đó phải chết. Đó là số mệnh, nhìn thoáng ra đi. Lúc này cửa phòng phẫu thuật mở. Tôi đứng dậy chuẩn bị dẫn hồn. Không ngờ lại có một bác sĩ bước ra. Ca phẫu thuật thành công, có nghĩa là gì? Tôi vội lật danh sách công việc. Tên người sắp chết đã biến mất. Tôi làm nghề 99 năm. Lần đầu gặp chuyện này. Chuyện gì vậy? Người này được cứu sống. Sao dám cướp người của Diêm Vương? Không biết có phải ảo giác. Bác sĩ đó nhìn về phía tôi, rồi rời đi không biểu cảm. Từ hôm đó, số linh hồn tôi dẫn đi ngày càng ít. Tên trong danh sách biến mất dần, đều được người đó cứu sống. Tôi vô cùng tức giận. Năm nay là năm cuối tôi làm quỷ sai. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ, sẽ được đầu thai chuyển kiếp. Cuối cùng, đồng nghiệp lão lưu cho tôi ít thông tin hữu ích. Người này tên Cố Thủy, bác sĩ khoa tim mạch. Trước đây làm việc tại Bệnh viện Nhân dân An Thị, cứu sống không ít người sắp chết. Được gọi là nỗi lo của quỷ. Vì ông ấy, mà quỷ sai lúc đó đều lo lắng. Phải làm thêm 2-3 năm nữa mới đầu thai. Nhờ ông ấy chuyển viện. Nếu không, chẳng biết phải chờ bao nhiêu năm mới hoàn thành nhiệm vụ. Lão Lưu là quỷ sai khu vực bên cạnh. Bình thường thích giao lưu. Biết nhiều hơn tôi. Sao lại vậy? Không có cách khác sao? Chẳng hạn dùng chút mánh khóe trong lúc phẫu thuật. Bác sĩ cứu người. Trên người có hào quang. Yêu ma quỷ quái không lại gần được. Đúng là nỗi lo của quỷ, không thể ngồi chờ chết được. Tôi quyết định vào phòng phẫu thuật để tìm hiểu kỹ càng. Trong phòng phẫu thuật lúc này là một cô gái trẻ, mặt mày tái nhợt, mắt nhắm nghiền. Tôi nhìn danh sách công việc. Có Như Yên, 19 tuổi, chết vì bệnh tim. Tôi khoanh tay đi quanh người này. Mong lần này thành công. Cửa phòng phẫu thuật mở. Y tá mặc đồ phẫu thuật bước vào. Tôi biết anh ta không thấy tôi, nhưng vẫn lại gần. Bác sĩ Cố, nhờ anh hôm nay làm nhanh lên chút, để tôi nhanh về nhà. Không biết có phải ảo giác. Động tác của y tá dừng lại chút. Mày nhíu lại. Lúc này y tá gọi. Bác sĩ Cố, bắt đầu